When I know what's Các ơi.味道多好。Ngon. Cái này hơi ướt, chưa đậm đà lắm. Cũng được, nhưng mà nó thấm gia vị. Đây rồi. 比我想象中的好吃，没有味道。Ngon. Cái này được ăn cái nó béo béo. Cái là xài. 好吃哎。你煮的好吃。它hơi trộn. 之前吃有一个味道我不喜欢，没有那个土味。那个巴耶天，巴好吃。耶天就跟那个洋葱辣椒啊。好吃好吃，可以买。你煮好吃。之前吃有一个味道，很像生的味道，我就不喜欢。ngon, bata. Không phải hành. Sao sao? Rau luộc này mày còn đem về. Cái gà kho món cá này ướp để trong lạnh sẵn là ngon rồi. Hơi lạc. Cái con cười. Ngon. Hảo吃.真的好吃. Trên thời chưa? 不好吃我不会吃了。Cái da.
所以要一天啊，要放一天。 ướp cho thấm. Áo chám. Mà đúng là ăn cá này phải cẩn thận, mắc xương chứ. Nhật từ sư dỗ xương. Cậu ăn.太好吃了。Ăn cơm không sao nói chuyện. Vậy mà có người vừa quay YouTube vừa nói chuyện vừa ăn cơm hay ha. Đúng không? 出来了，真的太好吃了。巴萨加烫青菜。 Cái ba sa kho. 来一点烫青菜，这个是块。 À, tiếp. 你吃，我没有饭了。 Đúng không? 你吃。 Không hết. Ăn cục nhỏ rồi. Chơi quảng luôn đi. 好。 Mà ăn cá là sợ mắc xương mà. Ăn cá phải bằng đũa. Chưa khoai sườn. Thảo xin nữa nào. Thảo xin nữa. Ngon. 太好吃了。 Từ sáng mình bắt vào cơm 11 giờ 11点。 có giờ nằm không à? 饿就吃。 Bây giờ phải dục giờ xong tắm ra cái nằm tới 10 giờ. 叫他说你在说什么？ Rồi hay cậu trao nữa. Thương quá à. 他说你们在说什么？我听不懂了。什么时候吃饱可以放我下来啊？啊？ Ha hả? 哎，你看，你看。哎呦，你看他。你叫他眼睛会看过来。 Cậu trai. Ê, đang qua để lạnh lạnh. 冷冷啊，等下先这个，吃一个培根。Cậu trao. 还有这样做啊？ Cái mặt thấy ghét quá à. Mặt thấy ghét quá đi. Mày xịt gì đâu, có xịt gì đen đen à? Hay dầu hào hả? Chiếc xe màu đỏ à? Đang sáng coi tivi cả nhà. Đóng tiền học lái xe thì lấy bằng lái xe máy mà bữa giờ nửa năm mà chưa đi học. 然后吃一个培根。 Chưa. 要吃一个就好了，我那么多我不能吃太多，会胖。Ăn thanh long đi. Bữa thì ăn phở, còn bữa thì ăn cái này rồi.培根。 Bữa thì ăn phở, bữa thì ăn xúc xích Đức à. Mình xúc xích Đức này ăn đây. Ăn xúc xích Đức đây. 非常简单，台湾生活就是这样。 Việc简单. 热狗、培根、吐司、香蕉。 Để chuối ăn.
Chín hết rồi. Ăn trộm vô nhà mà có camera. Ăn trộm rồi. 偷掉啊，被偷了，博物馆 museum。 Đi nặng quá. 意大利啊。Tươi rồi. museum。这么厉害，怎么这样跑进去啊？ Ăn trộm vô viện bảo tàng ăn cắp đồ à. Ghê ha. Ở nước ngoài trộm ghê ha. Wow， 一个画 Ghê. 30 billion， 3000万。 Xong rồi đó. Đó.就这样，吃太多了啦。 Tại vì y phân là thành tô, y bao là thành tô phân. Được chưa? Nhiều quá. 对，你吃那个，吃这个。 Một bịch này là nấu được chắc 4 lần xúc xích với cái này nè. 4-5 lần. 4 hoặc 5 lần. 满năm rồi. Ừ. 还是我去当画家，画家那么好赚的，画一个 pen 3000多万。我叫 Đi số什么？ 我叫毕卡索， Picasso à? 不是毕卡丘，毕卡索， Picasso là gì? 毕卡松啊，毕卡松啊，有一个那个很有名啊，